Trong nhiều nền văn hóa và tôn giáo của thế giới, hai con mắt của loài người thường được hiểu là mang hai ý nghĩa hoàn toàn trái ngược nhau, tạo thành một cặp đối lập nhị phân như mặt trời và mặt trăng, như Chúa và quỷ. Nhưng đó chỉ là hai con mắt nhìn thấy thế giới hiện thực. Vậy còn những thế giới vô hình thì sao? Đó là khi chúng ta cần khai mở con mắt thứ ba. Mình là Sang và Tường, và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về biểu tượng ma thuật đầy bí ẩn này nha. Trong toàn vũ trụ, ánh sáng được xem là có tốc độ lớn nhất, mà đôi mắt của con người lại là bộ phận có nhiệm vụ tiếp nhận ánh sáng. Vì thế mà đây cũng chính là cửa sổ đầu tiên tiếp nhận thông tin từ thế giới bên ngoài. Nó tượng trưng cho toàn bộ tri giác của con người về vũ trụ. Trong nhiều nền văn hóa, hai con mắt lại không được xem là tương đồng với nhau, mà lại trái ngược theo một cấu trúc nhị phân như mặt trời và mặt trăng, ngày và đêm, dương và âm. Tại Ai Cập, biểu tượng con mắt bên trái gọi là mắt của thần Horus, tượng trưng cho mặt trăng dịu hiền, năng lực chữa lành và bảo vệ, được thể hiện dưới hình tượng con chim ưng của bầu trời. Còn con mắt bên phải là mắt của thần Ra, tượng trưng cho mặt trời dữ dội, cùng quyền năng sáng tạo và hủy diệt, được thể hiện dưới hình tượng của nữ thần Watchet, nữ thần rắn hổ mang bảo vệ các pharaoh bằng cách khạc ra những ngọn lửa chết chóc. Tương tự như vậy, trong thần đạo Nhật Bản, nữ thần mặt trời Amaterasu đã được sinh ra từ con mắt trái của thần Izanagi, là vị thần cai trị thiên giới và là tổ tiên của hoàng tộc Nhật Bản. Còn nam thần mặt trăng Tsukuyomi thì được sinh ra từ con mắt phải của thần, là một vị thần dữ tợn đã giết chết nữ thần lương thực. Phẫn nộ vì hành động tàn ác này, Amaterasu đã thề sẽ không bao giờ nhìn mặt Tsukuyomi nữa, và từ đó là mặt trời và mặt trăng không bao giờ cùng xuất hiện trên bầu trời. Từ hai ý nghĩa đối lập nhau này mà chúng ta có hai biểu tượng con mắt được tìm thấy trong nhiều nền văn hóa, đó là con mắt của Chúa Trời hay Thiên Nhãn và con mắt của Quỷ Dữ hay Quỷ Nhãn. Thiên Nhãn hay Eye of Providence là biểu tượng tượng trưng cho con mắt của Thượng Đế tối cao trên trời, có thể thấu suốt tất cả mọi thứ trên toàn bộ vũ trụ, nhìn thấy mọi sự thiện và ác của con người. Đây là một biểu tượng bắt nguồn từ Kitô giáo phương Tây, và trong thời kỳ phục hưng, con mắt tượng trưng cho Thượng Đế tối cao, còn hình tam giác chính là ba ngôi, Cha, Con và Thánh Thần. Biểu tượng này đến nay vẫn được sử dụng rất phổ biến trong kiến trúc nhà thờ và nghệ thuật Kitô giáo để tượng trưng cho sự toàn năng hiện diện ở mọi lúc mọi nơi của Thiên Chúa và ban phước lành cho con người. Kể từ năm 1782, một biểu tượng thiên nhãn đã được thể hiện nổi bật trên mặt sau của quốc huy Hoa Kỳ, và ngày nay bạn vẫn có thể thấy nó trên tờ $1. Thiên nhãn nằm bên trong đỉnh của một kim tự tháp có 13 bậc tượng trưng cho 13 bang đầu tiên của nước Mỹ và đang tỏa ra những ánh hào quang rực rỡ. Đây được cho là một mối liên hệ đến Hội Tam Điểm, tổ chức nổi tiếng mà nhiều nhà lập quốc của Hoa Kỳ như George Washington hay Benjamin Franklin chính là những thành viên chủ chốt. Hội Tam Điểm vốn là một hội kín bao gồm những người đàn ông thuộc tầng lớp tinh hoa của xã hội, đã từng có những tác động to lớn, thao túng cả nền chính trị của nước Mỹ. Biểu tượng con mắt của Hội Tam Điểm thể hiện ý nghĩa về trí tuệ toàn năng của Thượng Đế, kiến trúc sư vĩ đại của vũ trụ, và đó cũng là sự bảo hộ và ban ơn cho một nước Mỹ thịnh vượng sau này. Biểu tượng con mắt của Hội Tam Điểm sau đó cũng đã truyền cảm hứng cho một giáo sư ngành luật là Adam Weishaupt, nhà sáng lập của tổ chức Illuminati tại xứ Bavaria, nước Đức vào thế kỷ thứ 18, thể hiện cho những lý tưởng tiến bộ về chủ nghĩa duy lý, tự do tôn giáo và nhân quyền phổ quát của thời đại khai sáng, chống lại những giáo lý bảo thủ của nhà thờ Công giáo. Và ngay tại Việt Nam cũng có một tổ chức tôn giáo đã sử dụng thiên nhãn làm biểu tượng chính của mình, chính là Đạo Cao Đài. Tương truyền, vào năm 1921, người sáng lập ra tôn giáo này là ông Ngô Văn Chiêu đã nhìn thấy thiên nhãn hiện lên rực rỡ trên bầu trời. Điều này thể hiện rằng ông Chiêu là người được chọn để lập nên một tôn giáo tôn thờ Thượng Đế tối cao, hòa hợp tất cả các tôn giáo từ Đông sang Tây.
Thiên nhãn của đạo Cao Đài là con mắt bên trái tượng trưng cho dương, vì Thượng Đế chính là nguồn năng lượng dương tính vĩ đại nhất của toàn vũ trụ. Tuy nhiên, trong nhiều nền văn hóa khác ở phương Đông, đặc biệt là ở vùng Lưỡng Hà cổ đại, biểu tượng con mắt lại không được cắt nghĩa là con mắt của Thượng Đế, mà ngược lại là con mắt của quỷ dữ. Nếu thiên nhãn là con mắt nhân từ của Chúa Trời thì ngược lại con mắt của quỷ dữ lại bắt nguồn từ lòng đố kỵ của con người. Người dân ở đây tin rằng một con người có thể mang đến những điều xui rủi tai họa cho kẻ khác bằng cách nhìn trân trân vào họ với ánh mắt chất chứa sự đố kỵ. Có thể nói tâm địa ác độc nhỏ nhen của con người chính là loài quỷ dữ đáng sợ nhất trên trái đất này. Từ Lưỡng Hà, niềm tin này đã truyền đến Ả Rập, và vì thế mà ở một thế giới Hồi giáo có rất nhiều loại bùa chú nhằm kháng cự lại sức mạnh tà ác của con mắt quỷ. Ở vùng này, những người có màu mắt xanh dương hoặc xanh lục là rất hiếm, đến nỗi người ta cho rằng những người sở hữu màu mắt này chính là mắt quỷ. Chính vì thế mà những loài bùa hộ mệnh chống lại mắt quỷ thường có màu xanh, gọi là Nazar, rất phổ biến ở vùng Tây Á và Đông Âu. Người ta còn cho rằng việc quá khen ngợi người khác, đặc biệt là trẻ em, có thể mang lại điềm xui rủi như là lời nguyền mắt quỷ. Vì thế mà tín đồ Hồi giáo sẽ nói câu Masha Allah, nghĩa là theo ý muốn của Chúa thay vì khen ngợi. Trong văn hóa Việt Nam cũng có quan niệm tương tự, khi người ta tin rằng hồn vía của trẻ nhỏ vẫn rất mong manh và yếu ớt, và khi chúng ta khen một đứa trẻ xinh đẹp dễ thương thì sẽ dễ bị ma quỷ để ý mà đem lại rủi ro và bệnh tật. Chính vì thế mà người Việt sẽ nói cụm từ trộm vía như một cách giữ lấy hồn vía của trẻ con, không để ma quỷ hãm hại. Như vậy, nếu như hai con mắt bình thường của con người tượng trưng cho những tri giác có thể nhìn thấy được, thì biểu tượng con mắt thứ ba sẽ tượng trưng cho những gì không thể nhìn thấy bằng mắt thường, mà phải nhìn bằng tâm, bằng trái tim. Khoa học hiện đại thậm chí đã chứng minh rằng cái được gọi là con mắt thứ ba thực ra là một bộ phận có thật, gọi là tuyến tùng nằm giữa hai bán cầu não của con người. Đây là một tuyến nội tiết rất nhỏ nhưng lại có chức năng kỳ diệu. Nó có thể tiết ra DMT, một loại chất đặc biệt gây ảo giác khi con người đang tập trung tư tưởng thâm sâu, hoặc khi rơi vào tình cảnh cận tử đứng giữa lằn ranh sự sống và cái chết. Các nhà khoa học cho rằng chính loại chất này đã giúp con người có trải nghiệm như nhìn thấy được những chiều không gian vô hình khác. Truyền thống Ấn Độ giáo xem con mắt thứ ba là luân xa thứ 6 trong cơ thể con người, được gọi là Ajna, và ai khai mở được luân xa này thì có thể mở ra những năng lực tâm linh, nhìn thấu vạn vật trong vũ trụ và thần giao cách cảm với các linh hồn bậc cao. Vị thần Hindu có con mắt thứ ba chính là một trong tam vị nhất thể tối cao, thần Shiva vĩ đại. Trong một huyền thoại nổi tiếng, thần Shiva đã mở con mắt thứ ba của mình và thiêu rụi thần tình yêu Kama với ý nghĩa vượt qua cám dỗ, dục vọng phàm tục của con người. Tín đồ của Shiva vì thế có phong tục đánh dấu vị trí con mắt thứ ba bằng một vết màu đỏ gọi là tilaka trong các nghi lễ tôn giáo và nghi thức quan trọng. Các tu sĩ Phật giáo thì cho rằng việc khai mở con mắt thứ ba có thể đạt được thông qua quá trình thiền định, đạt đến cảnh giới giác ngộ và đem lại khả năng nhìn thấy rõ tiền kiếp và hậu kiếp. Đây cũng chính là năng lực mà Đức Phật Thích Ca đã đạt được sau khi ngồi thiền định dưới cội cây Bồ Đề. Và đó cũng chính là ý nghĩa thứ hai của biểu tượng thiên nhãn trong đạo Cao Đài, với niềm tin rằng người tu hành khi đắc đạo sẽ khai mở được con mắt thứ ba, gọi là huệ nhãn, mở ra trí tuệ siêu việt có thể nhìn thấy được những cõi vô hình thông thiên với Thượng Đế. Như vậy có thể nói, cùng là một biểu tượng con mắt, nhưng ở các nền văn hóa khác nhau, trong những ngữ cảnh khác nhau, nó lại mang những ý nghĩa hoàn toàn khác nhau. Có khi đó là con mắt thấu suốt trường gian đầy lòng nhân từ của Chúa Trời, có khi đó là con mắt đầy lòng đố kỵ của quỷ dữ, và có khi đó là con mắt đầy trí tuệ của linh hồn, chạm đến được những thế giới vô hình. Mình hy vọng bạn đã hiểu thêm một chút về thế giới tâm linh của huyền thoại, của ma thuật và tôn giáo trong cuộc sống thường nhật của chúng ta. Hãy cho tụi mình biết bạn muốn tìm hiểu về biểu tượng ma thuật nào tiếp theo dưới phần comment, và hãy tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào nút bấm này nhé. Mình là Tường và Sang, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.